Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bản tin Crypto 24 giờ, nơi cập nhật những tin tức mới nhất về thị trường tiền mã hóa. Bản tin được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên kênh Crypto News. Chương trình ngày hôm nay sẽ có các nội dung đáng chú ý như sau. Sói già phố Wall Jordan Belfort mua Bitcoin ngay bây giờ. Chủ tịch Rockefeller International, Bitcoin sẽ trở lại như Amazon. Và tiếp theo sẽ là phần tin chi tiết của ngày hôm nay. Sói già phố Wall Jordan Belfort mua Bitcoin ngay bây giờ. Jordan Belfort đã thay đổi suy nghĩ của mình về Bitcoin trong những năm gần đây. Ông cho biết sẽ bị sốc nếu như đầu tư vào Bitcoin không kiếm được lợi nhuận trong 3 đến 5 năm tới. Belfort hiện là một tác giả diễn giải. Ông ấy nổi tiếng khi bộ phim về cuộc đời ông, The Wolf of Wall Street, trở thành bom tấn. Belfort đã đưa ra tầm nhìn của mình về Bitcoin trong một cuộc phỏng vấn với Yahoo Finance. Một cách lạc quan, Belfort khuyên những người nắm giữ Bitcoin nên giữ trong tối thiểu 36 tháng. Ông nói rằng Bitcoin có cơ hội tốt để tăng trở lại trong những khoảng thời gian này. Nếu bạn đầu tư 3 hoặc có thể là 5 năm, tôi sẽ bị sốc nếu như bạn không kiếm được tiền, bởi vì các nguyên tắc cơ bản của Bitcoin thực sự rất mạnh. Trước đây, không phải lúc nào ông cũng ủng hộ Bitcoin. Ông đã từng đồng ý với quan điểm của Bill Gates rằng Bitcoin dựa trên lý thuyết kẻ ngốc hơn. Trước đó, ông thậm chí còn khuyến nghị các nhà đầu tư nên bán các vị thế của mình trước khi mất hết vốn. Tuy nhiên, tiền điện tử dường như đã giành được tình cảm của Belfort trong chu kỳ tăng giá mới nhất của nó. Belfort lưu ý rằng Bitcoin sẽ là một kho lưu trữ giá trị tốt để chống lại lạm phát. Tuy nhiên, ông cũng cảnh báo các nhà đầu tư rằng những đợt giá giảm mạnh và thời kỳ biến động giá cao có thể xảy ra trong những năm tới. Ông nhấn mạnh rằng Bitcoin vẫn là một tài sản rất mới, do đó tiền điện tử sẽ thường xuyên chịu những biến động giá lớn tương quan với thị trường chứng khoán. Chủ tịch Rockefeller International, Bitcoin sẽ trở lại như Amazon. Bitcoin về cơ bản là một ý tưởng tốt đã bị phá hỏng bởi quá nhiều tiền rẻ và lãi suất đầu cơ. Theo Ruchi Summers, giám đốc điều hành và chủ tịch của Rockefeller International, Summers, cựu nhà đầu tư tại ngân hàng khổng lồ Morgan Stanley, đồng thời là tác giả sách bán chạy của New York Times, cho biết Bitcoin có thể trở lại theo cách tương tự như gã khổng lồ điện tử Amazon, vốn đã giảm khoảng 90% trong sự trục đổ Dogecoin đầu những năm 2000, nhưng sau đó đã tăng hơn 300 lần về giá trị trong 20 năm tiếp theo. Summers nói về Bitcoin trên chương trình First Mover của CoinDesk TV. Sau đó chúng ta có thể thấy được sự xuất hiện một lần nữa của Bitcoin và tiền điện tử như một tài sản ổn định hơn. Ông nói, Bitcoin hiện vẫn còn bị cuốn vào cơn mê đầu cơ và sự sụp đổ toàn cầu vẫn chưa hoàn tất. Ông quay lại ví dụ về Amazon, lưu ý rằng phải mất một thời gian để Bitcoin phục hồi. Trong quá khứ, phải mất vài năm để cổ phiếu Amazon vượt qua mức sôi động vào năm 1999. Đối với Bitcoin và các tài sản kỹ thuật số khác, Summers cho rằng 6 tháng tới có thể chứng kiến sự sụt giảm hơn nữa, ít nhất là một phần do chứng khoán Mỹ tiếp tục giảm. Ông lưu ý rằng các thị trường gấu điển hình thường kéo dài khoảng 1 năm và các cổ phiếu giảm 35%. Dow Jones hiện nay chưa đầy 1 năm và chỉ số S&P 500 đã giảm khoảng 20%. Ông nói, tôi cho rằng chưa tới đáy đối với Bitcoin và tiền điện tử. Summers ủng hộ ý tưởng về chế độ tiền tệ phi tập trung. Mặc dù chưa có đồng tiền nào có thể thay thế đô la Mỹ, nhưng Bitcoin có thể là câu trả lời. Không thể tiếp tục phụ thuộc vào đồng đô la Mỹ. Cần có một loại tiền tệ khác ngoài kia với nhu cầu giao dịch và có giá trị ổn định hơn một chút. 3 đến 5 năm nữa, hy vọng rằng Bitcoin sẽ xuất hiện như một tài sản ổn định hơn. Bản tin đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo.